Thì ông cũng mua về cũng để lâu dùng nhỉ. Thế chắc là nó cũng có phần nó về bộ phận máy móc, nó có cái nó bị giảm tối. Thế thì cháu xem là lấy được thì lấy. Để cháu 3 triệu các bạn. Ui 3 triệu thì rẻ quá. Ông không có bán bao giờ đâu. Tùy cháu là ông cũng không mua bán xe bao giờ đâu. Ông chủ yếu làm nông mà. Nhiều quá. Vâng. Để cháu 3 triệu nhé. Cũng được. Vâng. Cháu đi về nhá. Cảm ơn cháu nhá.
Đó.